Xin chào tất cả các bạn. Vào năm 2015, tại vòng chung kết giải cờ tướng Bích Quế Vinboy lần thứ 4, hai kỳ thủ được đánh giá là mạnh nhất kỳ đàn Trung Quốc lúc bấy giờ, Vương Thiên Nhất và Trịnh Duy Đồng gặp nhau, được đi trước. Vương Thiên Nhất thi triển khai cuộc sở trường phi tượng cục, Trịnh Duy Đồng đối phó bằng quá cung pháo. Đôi bên giằng co qua lại, đến hiệp thứ 60, lúc này thế trận hai bên vẫn tương đối cân bằng với sĩ tượng toàn, song pháo và đơn mã, đỏ hơi ở một tốt lộ 7. Trịnh Duy Đồng mới ngỏ ý cờ hòa, nhưng Vương Thiên Nhất không chấp nhận. Cuối cùng, sau 167 hiệp cờ căng thẳng, Vương Thiên Nhất đã đánh bại được Thục Sơn Thiếu Hiệp bằng một nước bình tướng siêu đẳng, nằm ngoài dự tính của Trịnh Duy Đồng. Kể từ ván đấu năm đó trở đi, những cuộc chạm trán Vương Trịnh luôn như nước với lửa. Người ta còn kể lại rằng, có những ván cờ mà cuộc thế đã hòa 10-10, hai bên vẫn cương quyết đánh nhau, khi nào trọng tài xử hòa mới thôi, chứ nhất định không chịu nhường nhau. Xin mời các bạn cùng xem lại diễn biến rất hay của ván đấu đã khơi mào cho sự căm ghét giữa hai kỳ thủ họ Vương và họ Trịnh này.